Yeah, we're live now. Okay. Chào mừng các bạn đã đến với livestream tối nay vào 8 giờ tối Chủ nhật. Và hôm nay chúng ta lại gặp nhau trong Health Stream với Greg. Chúng ta sẽ có một quãng thời gian khoảng độ 1 tiếng để có thể hỏi và đáp với Gregory Sadler. Và chúng ta sẽ đặt câu hỏi ở trên phần comment ạ. Các bạn có thể bắt đầu đặt câu hỏi luôn nếu như các bạn đã có câu hỏi cho riêng mình. Và Greg sẽ cố gắng là đi theo trả lời từng cái câu hỏi từ trên xuống dưới. Và cũng có một số cái câu hỏi mà Greg đã nhận được trước buổi ngày hôm nay. Thì có lẽ là chúng ta sẽ đi vào những cái chủ đề đó luôn. Vì đây là những cái câu hỏi cũng rất là thông dụng mà chúng ta gần như ai trong cái quá trình bắt đầu tìm hiểu về thải độc tự nhiên và chữa lành tự nhiên cũng đều có những cái thắc mắc chung này. Có lẽ là mình xin phép dành một vài giây phút đầu tiên để giới thiệu một chút về Greg được không ạ? Tại vì thực ra chúng ta cũng đã gặp anh ấy rất là nhiều lần và cũng biết rằng là anh ấy có rất là nhiều kiến thức về sức khỏe, về chữa lành tự nhiên và thải độc phải không ạ? Thì tuy nhiên là có thể chúng ta cũng chưa được biết rõ cho lắm là anh ấy có bằng cấp gì không hay là có cái kinh nghiệm chuyên môn gì không. Thì mình cũng xin được phép giới thiệu một chút ngắn gọn thôi. Đó là Greg thì có bằng cấp chuyên môn là một chuyên gia tư vấn về dinh dưỡng, về thải độc trị liệu và về sức khỏe, cải thiện sức khỏe toàn diện. Thì các cái bằng cấp của anh thì được cấp ở Canada và ở Mỹ. Và trong 12 năm qua thì anh cũng đã thực hành rất là nhiều cái chương trình thải độc để cải thiện sức khỏe của chính bản thân mình và thực tập tại các cái viện chuyên về thải độc chữa lành và điều trị bằng các cái phương pháp tự nhiên ở bên Canada và Mỹ. Thì hiện giờ thì anh đang sinh sống tại Việt Nam và đang ở Hà Nội, mà hình như là tuần sau là chuyển vào Đà Nẵng rồi. Thì trong cái thời gian ở Việt Nam này thì anh ấy có chia sẻ với cộng đồng người Việt Nam những cái kinh nghiệm và những cái kiến thức mà anh ấy có, và đồng thời đang giúp đỡ cũng khá là nhiều người trong cái quá trình cải thiện và phục hồi sức khỏe khi mà có những cái vấn đề về sức khỏe tương đối là nghiêm trọng. Thì thường thì chúng ta tìm đến sức khỏe thì khi mà chúng ta bắt đầu có những cái dấu hiệu không ổn lắm. Thì đa phần thì chúng ta khi mà còn đang rất là khỏe mạnh bình thường chúng ta không có quan tâm nhiều, nhưng mà khi bắt đầu có các cái vấn đề lớn về sức khỏe là chúng ta bắt đầu tìm đến những cái phương pháp để giúp cho bản thân mình phục hồi và chữa lành, không ạ? Và trong cái quá trình này thì có rất là nhiều người đang thắc mắc và băn khoăn không biết như thế nào là nên, là tốt, là phù hợp. Thì chúng ta vừa là tham khảo những cái thông tin trên mạng, rồi từ những cái người đi trước, những người có kinh nghiệm, rồi là từ sách báo, những cái kiến thức mà chúng ta có thể thu thập được. Và cũng rất là may mắn là chúng ta cũng có một cái người mà cũng có trình độ chuyên môn và có những cái kinh nghiệm của cá nhân trong suốt cả một thập kỷ vừa qua. Thì chúng ta có thể tranh thủ đặt câu hỏi và học hỏi từ anh ấy. Chào các bạn. Yeah, so everyone is saying hi to you. Yeah, I saw a few hi's in English too, so hello to them as well. Yeah, and we already have a few questions on the comment section. And probably we should go to the first topic that a few people asked on the group before regarding the protein. Sure. Thì bây giờ chúng ta sẽ đi vào cái chủ đề đầu tiên mà khá là nhiều người đặt câu hỏi, đó là liên quan đến protein cho cơ thể. Nếu như chúng ta ăn chay hoặc là ăn thô thì câu hỏi của bạn Nhi Trần đó là có một vấn đề em đang thắc mắc, đó là cơ thể có thể tự tổng hợp được protein từ việc ăn rau củ quả thô hay không, với cái điều và nó tự tổng hợp được là với điều kiện là đã thải độc chưa, hay là với người bình thường chưa thải độc thì ăn thô vẫn có thể tự tổng hợp được protein này. Và một câu hỏi của bạn Lý Phạm Thị đó là bao nhiêu lượng protein bao nhiêu một ngày là đủ này, rồi là trong hoa quả trái cây thì có đủ lượng protein hay không, hay là mình phải ăn thêm rau và hạt. Okay, so regarding protein questions, there are a few questions asking about are fruits enough for the body to get the protein, or do we need to take vegetables and seeds as well, and how much protein we need for a day. And so before we completely clean out, can we absorb the protein or get enough of protein from the raw food or fruits, or we have to be
quite clean before we can even absorb anything. So Yeah, the can you last give part is interesting to the question. I'll address the other ones first. So, can you get enough protein from fruit? Yes. If you look at fruit, it basically contains a very similar nutritional profile to mother's milk. So, does mother's milk have enough nutrients to raise a tiny little child into a full-size toddler? Yes. So, the answer is yes. Thì câu hỏi đầu tiên đó là trả lời cho cái câu hỏi của bạn Lý Phạm Thị, đó là chúng ta ăn trái cây thôi có đủ lượng protein hay không? Thì câu trả lời ngắn gọn đó là có. Chúng ta có thể có đủ lượng protein từ trái cây, và cái lượng protein theo những cái nghiên cứu ở trong cái nước trái cây này nó cùng có một cái tỷ lệ giống như lượng protein trong sữa mẹ, và sữa mẹ thì giúp cho một em bé từ lúc sinh ra bé xíu như này có thể lớn lên rất là nhanh, lớn lên từng ngày và đầy đủ những cái chất dinh dưỡng ở trong sữa mẹ. Cho nên là thực ra nước trái cây là nó cũng đầy đủ cái lượng protein tương tự như thế, nên chúng ta không có phải lo lắng. Okay. I would also like to point out, with the comparison with mother's milk, if you look at the nutrient profile of mother's milk, right, you consider the three main groups. So we consider carbohydrates, fat, and protein. In order of abundance, for what human babies need to survive, number one is carbohydrates. The next highest amount for content in the milk is fats, and last is protein. So people have this they've been kind of brainwashed by the meat industry in that, like, oh, eat meat, you need meat to, grow, to be strong, you need milk. And now even the Harvard University came out with a study saying that there's no evidence to prove that milk helps build strong bones and teeth. So that's even coming from a Harvard study now. Thì ở trong cái thành phần sữa mẹ ấy, thì cái thành phần lớn nhất đó là carbohydrate, và sau đó là đến chất béo, và protein nó chỉ chiếm một cái lượng rất là nhỏ thôi. Nhưng đa số người hiện đại chúng ta thì lại cứ nghĩ rằng là mình phải ăn thịt, mình phải có protein thì mới đủ chất. Và trên thị trường thì cũng quảng cáo rất là nhiều, đó là phải bổ sung cái sữa công thức cho trẻ em, rồi người lớn cũng uống cả sữa để có thêm lượng protein đạm để xương khỏe, răng chắc, vân vân. Thì thực ra vừa rồi có một cái báo cáo khoa học từ Đại học Harvard của Mỹ đã chứng minh là đã nhận định rằng là không có một cái cơ sở nào nói rằng là cái sữa công thức hay sữa ngoài mà mình đưa vào là nó có thể giúp cho cái việc làm chắc xương hay là bổ sung những cái đạm để mà làm khỏe cơ thể hơn. Đó, thì đây là cái thông tin mà Greg vừa chia sẻ. Okay. And then I believe the other question was, how much do we need? I would tell you, stop obsessing and focusing on your macronutrients. So, I need this many carbs, I need this many fats, I need this many proteins. Don't worry about that. Just focus on cleaning out the body. The more clean and efficient your body is, the better it is at absorbing nutrients and making use of what you do put in. And the World Health Organization has said an adult human needs, say, 20 to 25 grams. So it's much, much lower than what you would think. And I never count my protein at all, and I'm just eating fruit right now, and I'm able to do, advanced yoga poses without problem. Obviously I'm not a huge bodybuilder, but I'm strong enough to do that. Thì về cái mà lượng protein mà một ngày chúng ta cần là bao nhiêu, thì Greg có chia sẻ rằng là chúng ta không nên quá lo lắng và quan tâm đến cái chuyện là chúng ta phải có bao nhiêu chính xác là đủ. Bởi vì thực ra thì khi mà chúng ta đang có những cái vấn đề liên quan đến tiêu hóa, hấp thụ, rồi phân bổ chất và đào thải chất, thì có thể chúng ta sẽ thiếu rất là nhiều chất khi mà chúng ta còn chưa cơ thể chúng ta nó hoạt động không được tối ưu. Thế nhưng mà khi mà chúng ta bắt đầu tập trung vào cái quá trình làm sạch cơ thể và thải những cái tắc nghẽn, khai thông những cái tắc nghẽn, và cơ thể bắt đầu vận hành một cách tối ưu, thì cơ thể chúng ta sẽ tự tổng hợp được những cái gì mà chúng cần, và từ những cái nguồn thức ăn mà chúng ta có thì cũng sẽ cung cấp đủ những cái thứ mà chúng ta cần đó. Và thực ra thì trong cái nghiên cứu của UNICEF thì cái lượng mà protein thực sự mà cơ thể là cần một cách chính thống thì nó không nhiều như chúng ta nghĩ, nó chỉ có 20 đến 25 gram một ngày thôi. Thì thực ra cái lượng đấy nó rất là nhỏ, và chúng ta hoàn toàn có thể có đủ từ rau củ quả. Và như Greg thì cũng thực ra cá nhân bạn ấy không có quan tâm đến cái chuyện là mình đã ăn đủ hay chưa, rồi bao nhiêu mới là đủ, rồi phải
cân đong đo đếm hàng ngày, mà mình cứ tập trung vào cái quá trình thải độc thanh lọc cơ thể và làm cho cái hoạt động của cơ thể trở nên tối ưu. Và dù là bạn ấy không phải là một người cực kỳ là vạm vỡ như là những cái vận động viên thể dục thể thao hay là vận động viên đấu võ hay là gì đó, nhưng mà bạn ấy có đủ khả năng để build được những cái cơ, để tập được những cái động tác cũng rất là nặng. Và quan trọng nhất đấy là khỏe, có sức khỏe, chứ không phải là chỉ đơn giản là chỉ build lên một cái hình thể nhìn rất là đẹp nhưng thực ra thì có khi vẫn ốm đau bình thường. Okay. But the last part of her question, as you're cleaning out the body, it's standard that you will lose some weight at the beginning as you clean but as you clean out, you will require less and less nutrients to maintain your weight. Your body becomes much more efficient. But most people, when they first start out fasting and detoxing, that is normal that they will lose some weight first. Thì cái quá trình ban đầu ấy, khi mà chúng ta bắt đầu làm sạch cơ thể, bắt đầu thải độc và bắt đầu thay đổi cái chế độ ăn uống của mình trở nên một cách thuận tự nhiên và sạch hơn á, thì gần như ai cũng sẽ có cái quá trình là giảm cân. Thế nhưng mà cũng không phải lo lắng quá về cái vấn đề đó, bởi vì khi mà chúng ta đang đào thải mà, thì nó sẽ đào thải bớt ra những cái gì mà chúng đang bị tắc nghẽn và những cái thừa trong cơ thể. Thế còn khi mà dần dần cơ thể sạch hơn thì chúng ta sẽ bắt đầu thấy nó cân bằng trở lại và tự tiến đến một cái mức cân nặng tối ưu. Mà cái quãng thời gian mà chúng ta giảm cân này gần như nó sẽ chỉ là tạm thời thôi, trong cái quá trình ban đầu thôi. Thì chúng ta cũng có cái sự chuẩn bị về tâm lý như vậy, nhưng cũng không có gì là quá lo lắng cả. Okay. Okay, so hopefully that was a good answer for her. We have a next one. Hy vọng là câu hỏi này đã trả lời được những cái băn khoăn thắc mắc của các bạn về protein. Và ngoài ra có một cái bài viết về sự thật về protein mà bạn Greg có chia sẻ trên group, thì các bạn có thể đọc lại để trong đó giải thích một cách kỹ lưỡng hơn, để chúng ta đọc và chúng ta hiểu cái cơ chế của nó, chúng ta sẽ cảm thấy yên tâm hơn và vững tâm trong cái hành trình của mình. Thì chúng ta có thể chuyển sang chủ đề tiếp theo, đó là có rất là nhiều câu hỏi liên quan đến cái vấn đề đó là thải độc đại tràng. Và mình cũng vừa nhìn thấy có thêm một số cái câu hỏi ở trên phần comment của livestream hôm nay. Tháo đại tràng và uống nước ép. Và mình xin phép đọc sơ qua một chút ạ, tại thực ra có rất là nhiều comment và mình vừa phiên dịch nên mình vẫn phải để tâm để nghe cái phần mà bạn Greg nói và đồng thời là đọc các comment, nên là đôi lúc hơi bị gọi là gì nhỉ, bị phân tán một chút. Thì liên quan đến vấn đề thải độc đại tràng á, thì có một số câu hỏi như sau này. Mình đã tổng hợp lại cho bạn Greg, đó là có câu hỏi của Bình Nhi và Tina Nguyễn. Đó là em thấy có nhiều người hướng dẫn làm sạch đại tràng hàng ngày với 10 lít nước, 20 lít nước, thậm chí là thế, và làm không có định kỳ dừng lại, có nghĩa là làm liên tục đúng không ạ, không có dừng lại. Và như vậy là có tốt hay không? Muốn hỏi ý kiến của anh Greg. Okay, so we're talking about the next topic, which is bowel cleaning. So there are a few questions wondering about some information that they gather online, that people say that you should do enema every day and using a lot of water, like 10 liters to 20 liters a day, to clean out your body. And seems like they say that it's a constant process. You do it every day for a long period of time, and there's probably infinite period of time. So what's your take on that? Yeah, I'm not a believer in that. I know another naturopathic doctor who knew a client that did coffee enema 2 or 3 times every day for an entire year. I don't agree with that. I think it's a little bit excessive, but she had a spleen that was inflamed to the size of a football. And by the end of it, she was able to cure it. So I definitely think enemas have their place. They're useful, but I personally believe that there's some danger involved with it. With doing it too much, you can wash out your colon and deplete it of minerals and electrolytes if you're doing it too often, I think. And there's also the danger of, if you're not doing it properly, you can perforate the bowel, rupture the bowel, and then things leak into your organs. Especially, I think that's a case if someone has a very weak parathyroid gland, so their connective tissue is very weak, and they start trying to fill their colon with 5 liters of water at once. It can be a little bit dangerous. So you should definitely know what you're doing.
Ok. Thì Greg vừa mới chia sẻ rằng là thực ra cái quan điểm cá nhân của bạn ấy đó là bạn ấy không ủng hộ cái quan điểm là làm cái enema hay thải độc đại tràng này hàng ngày và quá nhiều và quá thường xuyên. Thì tất nhiên là nó có một cái tác dụng rất là quan trọng trong việc làm sạch đường ruột, và nó là một cái phần quan trọng của việc detox và thải độc. Tức là bao giờ chúng ta cũng sẽ nghe thấy đấy là chúng ta sẽ phải làm sạch đại tràng. Thế nhưng mà nếu như mà làm hàng ngày với một cái lượng rất là nhiều ấy, thì nó cũng có những cái một số cái vấn đề mà nó có thể là không thực sự là an toàn cho lắm, hoặc là không có những cái mà chúng ta nên biết để tránh. Đó là khi mà chúng ta làm quá thường xuyên ấy, nó có thể gây ra vấn đề đó là bị mất cái lượng khoáng chất và lợi khuẩn ở trong người qua cái đường ruột này, và vì thế có thể là nó làm cho cái sức khỏe của chúng ta bị suy yếu khi mà mất quá nhiều cái lượng khoáng chất này. Và đồng thời ấy, đấy là nếu như chúng ta mà chưa thực sự có kinh nghiệm, hoặc là cái thành ruột các thứ của chúng ta bị yếu, mà chúng ta đưa cái lượng nước này quá nhiều vào và hold nó quá lâu, giữ nó quá lâu ở trong người, và cái áp lực nó lớn chẳng hạn, tức là mình cố quá, hoặc là mình làm cái phương pháp nó không được chuẩn cho lắm chẳng hạn, thì nó có một cái nguy cơ đó là nó có thể là ví dụ như cái nước nó bị dò vào trong các cái nội tạng khác. Thì có nghĩa là chúng ta cần phải có một cái mức độ nào đó vừa phải thôi, và không nên là quá lạm dụng nó. Và thực ra cái quá trình thải độc và làm sạch cơ thể thì cái làm sạch đường ruột này nó là một phần trong đó, chứ nó không phải là tất cả. Và vì thế nếu chúng ta mà quá tập trung vào nó, ngày nào làm vài lần, thậm chí có người làm vài lần liền, hoặc là ngày nào cũng làm rất nhiều, thì đôi khi có những người cũng có đặt câu hỏi cho Greg, đó là họ cảm thấy vô cùng mệt mỏi, chóng mặt, hoa mắt, rồi là lúc nào cũng thấy bị mệt mỏi khi mà thường xuyên làm này, là bởi vì người ta bị mất cái lượng lợi khuẩn và khoáng chất trong người này. Thì cái này thì cũng là những cái mà cá nhân cần phải cân đối và lựa chọn mà thôi. Bởi vì là cũng có những người mà làm thường xuyên thì họ cũng thấy sức khỏe tốt hơn, bởi vì nó cũng là giúp cho làm sạch được cái đường ruột của mình và những cái tắc nghẽn ở trong đó. Tuy nhiên là về cái quan điểm cá nhân của Greg thì Greg thấy rằng là chúng ta chỉ nên làm khi cần, hoặc là đặc biệt là cái giai đoạn đầu của cái quá trình thải độc này, chứ còn cũng không nên quá là lạm dụng nó. Khi mà làm quá thường xuyên, hàng ngày như vậy là quá nhiều, và cái lượng nước mà chúng ta đưa vào người cũng phải quan sát và lắng nghe cơ thể mình, và không cố quá theo những cái hướng dẫn của người khác, mà nó phải là phù hợp với cơ thể mình. Okay. Yeah, so, the girl that I mentioned also, she was fasting as well. So that's one danger I think with the colonics is people still eat garbage and think that by doing colonics that they'll be fine. You know, you also need to be changing your diet. I think colonics occasionally are very helpful. When I did the Ultimate Tissue Cleanse by Dr. Jensen, it was very effective. I mean, I got out crazy ropes of mucoid plaque from my colon. So it depends on what school you believe. I do think it is effective at times, and so Dr. Jensen was a big fan of the coffee enemas, but I think doing them too much is very enervating to the body. Thì thực ra thì có những cái chương trình ấy mà trong một cái khoảng thời gian, giống như là cái chương trình Ultimate Tissue Cleanse của bác sĩ Jensen, thì là trong liên tục 7 ngày thì là các bạn làm cái thải độc đại tràng này hàng ngày, tức là nó theo một cái lộ trình thì nó rất là hiệu quả. Và tức là chúng ta khi mà đọc ấy sẽ thấy có khá là nhiều cái trường phái khác nhau trong những cái gọi là gì, quan điểm về chữa lành tự nhiên này. Tuy là nó cùng chung một cái quan điểm, đó là thải độc đại tràng thì nó đều là rất là tốt, tuy nhiên là cũng có nhiều cái trường phái. Thì tất nhiên chúng ta khi mà đọc ấy, chúng ta cũng sẽ nhiều khi bị gọi là hoang mang. Thế nhưng mà cũng rất là khó để nói rằng là ai là đúng hơn ai, bởi vì nó cũng là tùy thuộc vào từng cái trường hợp. Thì tuy nhiên là cái quan điểm cá nhân của Greg với cái kinh nghiệm của anh ấy, cũng như là với những cái nghiên cứu và những cái quan sát từ những cái trường hợp mà đồng nghiệp của anh ấy có nữa, thì anh ấy thấy là cái việc đào thải đại tràng này nó sẽ rất là tốt trong một số giai đoạn, hoặc là trong một cái lộ trình. Tuy nhiên là không phải lúc nào chúng ta cũng sẽ làm hàng ngày và thường xuyên và với một cái lượng nhiều. Đó, đây là cái lời khuyên của Greg đưa ra như vậy. Thì tiếp theo thì chúng ta có câu hỏi cũng liên quan đến cái mục thải độc đại tràng này, đó là
Đúng rồi. Bạn Thanh Vân Nguyễn cũng nói rằng là có rất là nhiều thông tin về thải độc đại tràng với liều lượng tần suất rất là khác nhau này, cho nên là cũng rất là hoang mang. Và bạn ấy muốn hỏi về một cái lộ trình đơn giản nhất để thực hiện cùng với việc ăn thô và quy trình như thế nào, làm nào cho hiệu quả. Rồi một số cái câu hỏi khác, ví dụ như của bạn Nguyễn Hoàng Tường An thì cũng có nói rằng là Greg có thể tư vấn xem là cái phương pháp rửa đại tràng nào, dùng cà phê hay là baking soda hay là nước chanh hay là nước thông thôi để là hiệu quả và phù hợp nhất với những người mới bắt đầu. Đó. Okay, so next question regarding this bowel cleansing is that for the beginners, what type of animal would work well for them and safe for them? Yes, something simple, something that they can easily do at home. Either is it coffee enema or using baking soda or lime water, or just water. I would recommend when you're first starting out to do a few with just water to, be gentle with your colon and just clean out a little bit, clean some of the caked, dried fecal matter out. Later on, you can try the coffee enemas. I personally don't think you should do them very often. Again, they're kind of extreme. Coffee is a stimulant. So it's used because it's very good at flushing the liver. And promoting bile production from the liver into the colon, which is beneficial, but it's also very enervating for the colon. It can deplete you of electrolytes and kind of make you feel a little tired afterwards. So water, I would say, is good, and then coffee you could do maybe occasionally, but lemon is excellent. Lemon water or lime water, because as we said before, the lemons and limes are very astringent. So they're going to be very good at pulling some of the mucus from the bowel wall. Thì về các cái loại thải độc đại tràng này ấy, thì Greg có khuyên là khi mà chúng ta mới bắt đầu, chúng ta nên làm với nước tinh khiết trước, thì nó sẽ là nhẹ nhàng và dễ thực hiện hơn. Thế còn cái mà cà phê enema thì cái cà phê nó rất là mạnh và có cái tính chất đó là kích thích cái hệ thần kinh và làm cho chúng ta bị hưng phấn và căng thẳng. Thì khi mà chúng ta làm ở đường ruột nó cũng có cái tác dụng đó. Tuy rằng là nó giúp cho cái gan của chúng ta thải độc được tốt, thế nhưng mà cái tác dụng phụ của nó cũng có liên quan đến cà phê. Đó thì chúng ta có thể thỉnh thoảng làm cái coffee enema chứ không có làm thường xuyên. Thế còn khi mới bắt đầu chúng ta cứ nên làm với nước tinh khiết trước. Có một câu hỏi là chị đọc comment ở live nào vậy ạ? Thì thực ra là những cái câu hỏi mình vừa mới đọc á, thì đây là những cái câu hỏi mà mình tổng hợp lại, bởi vì trước cái buổi livestream này là đã có rất là nhiều câu hỏi mà các bạn comment vào khi mà Greg thông báo về livestream là chúng ta đã có rất là nhiều câu hỏi rồi, thì mình đã tổng hợp nó lại và đồng thời là mình sẽ cố gắng đọc những cái câu hỏi trên live luôn để chúng ta cùng trao đổi được luôn ạ. Trên live cũng vừa có một số người hỏi về cách thải độc đại tràng hiệu quả. Đó thì okay, so rồi Greg cũng có nói đến đấy là cái dùng nước chanh quả chanh màu xanh hoặc là cái chanh tây màu vàng ấy, thì đều rất là hiệu quả khi mà các bạn dùng với thải độc đại tràng này, bởi vì là chanh có cái tính chất đó là kéo những cái tắc nghẽn và kéo mucus là cái dịch nhầy ra khỏi ruột kết rất là mạnh. Thì nếu như các bạn mà bắt đầu có những cái kinh nghiệm thải độc ruột già rồi thì các bạn có thể bắt đầu thử với lại nước chanh rất là hiệu quả. Chỉ còn cái cà phê ấy, thì chúng ta chỉ thỉnh thoảng mới làm thôi, nó rất là mạnh và gây ra cái căng thẳng trong cái hệ thần kinh của mình. Mình xin phép xem là có đây thụt tháo đại tràng và uống nước ép. Mình đang lọc ra một số cái câu hỏi mà liên quan đến cái chủ đề thải độc đại tràng này, vì chúng ta cố gắng gộp nó vào một để cho nó khỏi bị phân tán. Có gì liên quan là chúng ta trả lời hết luôn, đúng không ạ? Nhân tiện mình thấy có một comment liên quan đến vitamin B12, thì cái vấn đề này thì trong livestream hôm trước là Greg đã có tư vấn và trả lời rồi ạ. Thì có thể là một lát nữa thì admin sẽ gửi cái link của cái video livestream lần trước liên quan đến cái vấn đề về vitamin B12 cho bạn xem lại nhé. Chào các bạn.
Yeah, so there are a few questions here, so I'm just trying to scroll through them to see any question relating to this. Thì ngoài ra ấy, có một cái câu hỏi mà liên quan đến cái vấn đề thải độc đại tràng này, đó là thải độc ruột bằng thảo dược thì dùng thảo dược công thức gì ạ? Đây là câu hỏi của bạn Mai Thị Cẩm Tiên. Bởi vì là bạn chưa có từng thụ tháo đại tràng nên là cũng hơi là lo ngại và muốn là dùng thảo dược, không ạ? Yeah, so the question is, you can also use some herbal formulas for cleansing the bowel. And so the question is, what kind of herbs? And can you advise on that, please? Yeah, sorry, I completely forgot to mention the herbal formulas. Yeah, herbal formulas would probably be the best, actually, even better than the lemon. So you can use any of the really good bowel herbs to help with that. Cascara sagrada, gentian, marshmallow root, plantain. I know some people use, what was the name of it? Sorry. Vừa rồi thì Greg đang nói đến cái là ngoài cái việc dùng nước tinh khiết này và nước chanh để làm cái thải độc đại tràng thì chúng ta còn có thể dùng cái herbal tea, tức là trà từ thảo mộc, để dùng làm cái nước, cái dung dịch để chúng ta làm cái thải độc đại tràng đó. Thì tuy nhiên là câu hỏi thì bạn ấy đang muốn hỏi về cái loại dùng thảo dược thay cho cái việc thải độc đại tràng, thì mình sẽ giải thích lại với Greg bây giờ. So actually this person is asking about the herbs that you can take instead of doing enema. Yes. To clean the bowel. Yeah, so actually the same answer applies. Those herbs are all bowel herbs. So it's also recommended that you do a formula rather than just one herb, because there are a lot of herbs that complement each other very well, that have different functions with the bowel. So those are some of the best of the bowel herbs to mix together. Like I said, slippery elm, marshmallow root, plantain, cascara sagrada, gentian. Those are 5 of just some examples of really good herbs for the bowel. Thì trong cái trường hợp mà các bạn không làm thải độc đại tràng tại nhà ấy, chưa có kinh nghiệm hoặc là chưa có muốn thử ấy, thì các bạn có thể dùng thảo dược để làm sạch đại tràng. Thì có một số cái loại thảo dược rất là hiệu quả, và đặc biệt là cái 5 cái loại mà Greg vừa mới kể tên. Đó là, can you repeat the 5 herbs that you mentioned? Yeah, I'm sorry I can't write in the chat for some reason, but would it be easier? Would it be easier for me to? I'll write them in after the live. I'll write the herbs in. Yeah. Thì 5 cái loại thảo dược mà bạn vừa nhắc đến ấy, thì thực ra nó là tên tiếng Anh. Thì một lát nữa sau buổi livestream này bạn ấy sẽ comment vào phần dưới của. Oh, actually you can use your phone now, I think. Oh, okay. Bây giờ bạn ấy sẽ gõ cái tên của các cái loại thảo dược này. Thì bạn ấy có nói đến đấy là nếu chúng ta dùng từng loại thảo dược đơn lẻ thì thường nó sẽ không hẳn là hiệu quả bằng một cái công thức mà có cái sự kết hợp của nhiều loại thảo dược khác nhau với những cái tỷ lệ nhất định, thì nó sẽ có những cái hiệu quả vượt trội hơn, bởi vì có cái sự bổ trợ lẫn nhau của các loại thảo dược khác nhau. Thì chúng ta có thể tìm những cái công thức làm sẵn từ những cái nhà cung cấp mà thực sự là uy tín. Thì những cái loại thảo dược đó là còn tươi sống này, và không bị xử lý qua nhiệt hoặc không bị nấu chín này, và cái nguồn gốc của thảo dược thì hoàn toàn là tự nhiên và hữu cơ, thì nó sẽ có cái tác dụng cao nhất. Còn nếu không thì chúng ta có thể tìm những cái loại đơn lẻ mà bạn Greg sẽ gửi cái tên của các cái loại đó lên đây để cho các bạn có thể tự tìm cũng được, và chúng cũng rất là hiệu quả. Thì có thể là dùng với dạng là sử dụng trực tiếp qua đường uống hoặc là ăn này, và cũng có thể là làm thành trà để mà rửa đường ruột. Okay. Another question regarding enema. So for the beginner with the enema, how much water you think they should use, how many liters, and how many times they should do in a week, and yeah, which type of enema, which you already answered. I would say how long do you keep the liquid inside yourself? And if it's too long, would it absorb back into your blood? It would absorb into the bowel, yes. So đây là câu hỏi của bạn Trai Nguyễn. So I just read it in Vietnamese. Câu hỏi của bạn Trai Nguyễn đó là
khi mà mới bắt đầu làm thải độc đại tràng thì làm bao nhiêu lít một tuần mấy lần, và tốt nhất là dùng loại nào, và thời gian giữ cái dung dịch đó ở bên trong người là bao nhiêu, nếu như giữ lâu quá liệu có bị ngấm ngược cái chất độc vào hay không. Okay. So regarding the amount, I've always personally used a lot, but I've always been one to go a little bit to the extreme. So for a beginner in that, I would recommend maybe just 1 liter or something like that. And there are different schools of thought. So some people believe you should hold it for 10 to 15 minutes, and once you have the full amount inside you, you can move it up through the colon from the sigmoid to the descending to the transverse and down. And then some people recommend going upside down. So you can do shoulder stand pose, or go inverted and let it sit and absorb for a little bit before letting it out. My teacher personally taught me is you take a larger amount, which I personally did, and you massage it all through the bowel while you're lying down with your butt elevated in the air. Bring it all through the colon and then let it out. You can hold it for just a little bit of time. Me personally, I don't hold it very long. Okay. And then let it out. Okay. Thì với những người mới bắt đầu làm cái thải độc đại tràng này nhé, thì bạn Greg cũng có chia sẻ một chút như này, tức là đa phần thì chúng ta sẽ phải tự lắng nghe xem là cái lượng nước nào là vừa đủ với mình. Thì có những người họ có thể hold rất là nhiều nước, ví dụ như Greg thì làm rất là nhiều, thực ra bạn ấy tay cao to hơn mình, chắc đường ruột rộng hơn, dài hơn, thì bạn ấy hold tận 5 lít nước liền. Nhưng mà bạn ấy không khuyên mọi người nên thử những cái lượng quá là nhiều, tại vì thực ra là bạn ấy cũng làm rất là nhiều lần rồi và cũng thấy nó phù hợp với cơ thể của bạn ấy thôi. Thế còn những cái người mới bắt đầu, bạn ấy khuyên là có thể chỉ nên thử khoảng 1 lít rồi tăng dần lên 1,5 lít, 2 lít tùy theo cái thể trạng của mình. Và khi mà nước vào trong đường ruột rồi thì đa phần các cái phương pháp đều có khuyên là chúng ta sẽ massage ngược lên cái vùng ruột già ngược lên này, và cái tư thế của chúng ta sẽ nhấc cái phần hông của chúng ta lên cao để cho nước có thể đi sâu vào được đến cái phần cuối, phần đầu trên này của ruột già. Thế và trong cái quá trình massage đó thì chúng ta cũng phải lắng nghe cơ thể mình, không cố quá nhé, và cũng không nhất thiết là phải đúng bao nhiêu phút. Thì có những người thì nói là 10-15 phút, nhưng mà cũng tùy thôi. Khi mà mình massage mình thấy nó đến cảm giác như là nó đã cũng khá là đến được cái cuối của nó rồi chẳng hạn, hoặc là mình cảm thấy nó hơi khó chịu hay gì đó thì mình có thể xả nó ra. Thì cái này cũng sẽ là tùy mình lắng nghe cơ thể mình, và cái phương pháp nào ấy nó cũng sẽ chỉ là một cái gọi là cơ sở để chúng ta tham khảo thôi, chứ cũng không phải là thuốc thực hiện đúng theo như thế là tốt nhất, mà phải lắng nghe cơ thể mình. Okay, so the question is how many times you should do in a week? That depends on you and what you want to do, because people have to take responsibility for their own health. I mean, when I first started doing the Ultimate Tissue Cleanses for Dr. Jensen's program, it's a 7-day program, and during those 7 days you do 2 a day, 1 in the morning and 1 at night. My personal beliefs now have changed somewhat. I've studied various methods and different teachers, and a lot of people, their parathyroids are very weak, and they have a lot of breakdown of the tissues. So I'm a little bit more of a fan of a softer approach. So less on enemas and colonics, a few. You can go to a professional place to get a couple done to reset you. And then I think you should focus mostly on the diet and the herbs. So I would say not more than once a week when you're on a good, healthy program. Thì về cái việc là chúng ta nên làm cái thải độc đại tràng này thường xuyên hay không, bao nhiêu lần một tuần, thì Greg cũng có nói là thực ra thì cũng tùy vào cái chương trình mà chúng ta đang làm. Ví dụ như là chương trình làm thải độc 7 ngày Ultimate Tissue Cleanse của tiến sĩ Jensen chẳng hạn, thì là sẽ làm liên tục 7 ngày đó, 2 lần một ngày, một sáng một tối. Thế nhưng ngoài cái chương trình đó ra thì theo như những cái kiến thức và kinh nghiệm của Greg thì bạn ấy thấy rằng là chúng ta cũng không phải là nên làm quá thường xuyên, mà khi mà bắt đầu nó vận hành tốt rồi thì chúng ta có thể làm 1 lần một tuần,
hoặc là thậm chí là lâu hơn, chỉ khi mà chúng ta thấy nó có cái sự tắc nghẽn thì chúng ta mới làm. Thế còn cái lúc ban đầu mà chúng ta mới bắt đầu chuyển sang những cái chế độ ăn khác, ăn thô chẳng hạn, rồi là mới bắt đầu tiến hành thải độc, thì các bạn có thể tham khảo những cái dịch vụ mà rửa đại tràng hay gọi là thủy trị đại tràng, colonic hydrotherapy, mà một số cái viện tư clinic như là Thú Cúc hay là F Natural hay gì đó, Global gì đó. Cái này các bạn có thể search trên mạng, thì họ có cung cấp những cái dịch vụ rất là chuyên nghiệp, và chúng ta có thể đi làm 1-2-3 lần là nó sẽ sạch hoàn toàn những gì đang có trong tắc nghẽn trong ruột. Và sau đó thì chúng ta có thể, quan trọng nhất đó là chúng ta phải đổi được cái chế độ ăn uống, chứ nếu chúng ta vẫn ăn cơm ăn thịt như bình thường thì chúng ta có rửa hàng ngày hay rửa một tuần một lần thì nó thực ra nó cũng không có hiệu quả nhiều, mà nó lại còn bòn rút bớt những cái khoáng chất và những cái lợi khuẩn đi. Thế nên là cái quan trọng nhất là chúng ta phải thay đổi được chế độ ăn, chuyển sang một cái chế độ ăn sạch và thô này, rồi là ở trên cái cấp độ thải độc ở trong cái bảng mà bạn ấy đã chia sẻ, thì chúng ta ăn ở cái cấp độ cao hơn thì cái đường ruột và những cái cơ quan này vận hành sẽ tốt hơn. Và vì thế chúng ta thực ra không có cần phải làm cái thải độc thụ tháo đại tràng này thường xuyên, vì là khi chúng ta đã ăn một cái chế độ rất là tốt rồi thì chúng ta đi 2-3 lần một ngày nó rất là thuận lợi, và không cần thiết phải có những cái tác động nhiều từ bên ngoài nữa. Thì hy vọng là các bạn cũng đã có được những cái câu trả lời liên quan đến cái vấn đề thải độc đại tràng này. Unfortunately, one of the clinics that I looked at, hydrotherapy clinics I looked at in Hanoi, is a little bit expensive. The amazing one that I had in Bali was like half the price of that. So unfortunately, yeah. Thì rất tiếc là cái dịch vụ thải độc đại tràng ở Việt Nam thì có vẻ như nó rất là mới, và cái quy trình này nó cũng khá là các công nghệ cao, cho nên là cái giá có vẻ rất là đắt. Thì Greg nói là Greg tìm hiểu trên mạng thì thấy nó còn đắt hơn cả lúc mà bạn ấy làm ở nước ngoài, ví dụ như ở Bali hoặc Thái Lan thì rẻ hơn rất là nhiều. Thì nếu như có điều kiện, có khả năng thì chúng ta có thể tham khảo những cái dịch vụ đó, còn nếu không thì chúng ta có thể tự làm ở nhà, nhưng mà cũng sẽ cần phải tìm hiểu rất là kỹ càng. Và nếu như có điều kiện hoặc dịp nào đó mà chúng ta sang Bali hoặc Thái Lan, chúng ta có thể thử ở bên đó nữa. Nhưng mà cái quan trọng nhất đó là chúng ta sẽ phải thay đổi được cái chế độ ăn của mình. Thì trong cái quá trình mà chúng ta chưa làm được dịch vụ thì có lẽ là cũng tìm hiểu thêm để có thể làm ở nhà. Tại vì thực ra cái tắc nghẽn ở trong ruột mình nó rất là lâu năm, thì nếu mà mình không rửa sạch nó đi thì chỉ ăn thô thôi thì nó đào thải cũng đào thải được dần dần nhưng khá là chậm. Okay. So I'm trying to scan through the questions to try to find the questions relating to this topic, but it's a little bit difficult because so many comments. So maybe now we can just go through the questions on the live stream. There's a good one that I saw, actually. It's in English. She's asking about it's a breastfeeding question for pregnant moms. I think it's a very good question. Okay. Thì có một cái câu hỏi trên live stream liên quan đến 28 liên quan đến mẹ đang cho con bú ạ. 828. Đây, thế là một người mẹ đang cho con bú và chưa bao giờ thải độc từ trước, và tức là trong cái quá trình mang bầu thì là bạn ấy chưa có làm cái thải độc bao giờ, và shouldn't go fully. Thì bởi vì là trong cái quá trình mang bầu này thì là bạn ấy được khuyên là không có nên ăn hoàn toàn chế độ raw vegan, vì có thể dẫn đến detox, và toxin này có thể là đi vào sữa và ảnh hưởng trực tiếp đến con. She's asking, is it bad to go fully vegan when you're tức là bạn hỏi là có không nên ăn hay không? Okay. Yeah, so can you reply to this question, please? Yeah, so that's a great question. I don't think so. So the worst thing is if you're breastfeeding and you're highly acidic. If your body is very highly acidic, your breast milk can also be acidic. So, the priority should be eating as healthy as possible, eating as clean and alkaline as possible, so that your body is more alkalized, and your breast milk would be better as well. That would be my 2 cents on that. When you're pregnant,
you know, going all fruit is fine as long as you have good absorption. Worst case scenario, if you're feeling tired, you can have some cleaner, heavier foods like sweet potato or something like that. If not, better. But if you have to do something like that, don't be eating, very congestive foods like meats and that, I would say. Thì liên quan đến cái vấn đề là mang bầu và cho con bú thì Greg có chia sẻ đó là khi mà chúng ta bắt đầu chuyển sang chế độ ăn thô ấy, thì bạn đang lo lắng là cái việc là ăn thô thì cơ thể nó có detox những cái chất độc qua sữa và truyền sang con hay không. Thì thực ra thì bạn ấy thấy rằng là cái quan trọng nhất đó là nếu chúng ta mà đang ăn một cái chế độ rất là nhiều axit như là cơm thịt ấy, thì thực ra là cái sữa của chúng ta mang tính axit và con mình sẽ uống vào cái axit này. Thì cái quan trọng hơn mà chúng ta cần nhìn thấy ở đây đó là chúng ta cần một cái chế độ ăn kiềm tính để cái sữa mẹ này mang tính kiềm, và như thế nó sẽ không gây ra những cái vấn đề ở cơ thể của con. Thế còn thực ra thì ăn trái cây hay là ăn một chút rau cái thứ thì nó cái tốc độ để detox thải độc cái thứ này thì nó cũng sẽ không có nhiều cái tính axit như là khi mà chúng ta ăn toàn bộ chế độ axit đâu. Thế và trong cái quá trình mà đang mang bầu hoặc là đang cho con bú ấy, nếu như mà các bạn ăn hoàn toàn là trái cây và rau sống chẳng hạn, mà nếu như thấy cảm giác là thấy bị thiếu, bị đói hoặc bị mệt chẳng hạn, bởi vì là cái hệ thống hấp thụ, luân chuyển, bài tiết các thứ của mình nó làm việc thực ra chưa có tốt, thì mình sẽ cảm thấy bị mệt vì mình đang không hấp thụ được nhiều, không hấp thụ được đủ. Thì các bạn có thể ăn thêm những cái loại rau rồi những cái loại tinh bột mà nó dễ tiêu một chút, ví dụ như một chút khoai tây, một chút khoai lang hay gì đó nếu các bạn cảm thấy cần thiết. Chứ còn thực ra nếu như mà ăn uống ở một cái chế độ sạch và kiềm tính này rồi thì các bạn sẽ cảm thấy hoàn toàn là yên tâm khi mà mình nuôi con trong cái thời gian đó, thay vì là một cái chế độ ăn nhiều axit. Okay. In terms of a pregnant mother, you can go all fruit in that. If you can handle it, it's great because it's much higher energy and it's very alkalizing, very hydrating. So it'll help you. And fruits do naturally clean a bit, but it's not a big issue. The only issue would be, you don't really want to be doing a lot of strong herbal formulas, especially lymphatic herbs when you're pregnant, because the baby shares the mother's lymphatic system. So you don't want to be stirring that up too much on pregnancy. But for parathyroid herbs, those are excellent while pregnant or just after having birth, because that's a typical issue that many women have is the parathyroid. There's calcium depletion during pregnancy, and many mothers experience bruising easily, sagging tissues, depression, calcium loss. Those are all related to parathyroid. So parathyroid herbs are good. Thì thực ra ấy, ở cái chế độ ăn mà ăn rất là nhiều trái cây thì cái tốc độ thải độc nó không có nhanh lắm. Thế nên là khi mà chúng ta ăn trái cây trong quá trình cho con bú hoặc là đang mang bầu ấy, thì nó không phải là quá lo đến cái chuyện là cơ thể nó đào thải quá nhiều độc tố hay gì đâu, mà cái mà chúng ta chỉ cần tránh một chút đó là những cái công thức thảo dược mang tính đào thải rất mạnh, đặc biệt là thảo dược giúp cho đào thải bạch huyết bị tắc nghẽn, hệ bạch huyết tắc nghẽn. Thì cái này là cái chúng ta cần tránh trong thời gian mang bầu và cho con bú, vì là nó sẽ đào thải rất là nhiều. Tuy nhiên là bình thường ấy, thì nếu như chỉ là ăn trái cây và ăn nhiều rau củ sống thì nó sẽ không thực sự là đào thải quá nhiều mà chúng ta phải lo lắng là có những cái độc tố mà chuyển sang con đâu. Thế còn tuy nhiên là tránh những cái thảo dược này, nhưng có một loại thảo dược mà chúng ta sau khi sinh thì nên dùng cho phụ nữ, đó là cái thảo dược hỗ trợ cho tuyến cận giáp. Bởi vì rất nhiều phụ nữ trong quá trình mang bầu và sau sinh nở thì bị thiếu rất là nhiều canxi này, rồi là bị dễ bầm tím, rồi là những cái cơ trong người bị yếu, bởi vì là mình bị mất rất là nhiều cái chất này để trong cái quá trình mang thai và cho con bú này. Thế và cái tuyến cận giáp của mình nó còn làm ảnh hưởng đến những cái tâm sinh lý, ví dụ những cái vấn đề liên quan đến căng thẳng, stress, trầm cảm sau sinh vân vân. Thì cái thảo dược giúp cho cái tuyến cận giáp này cân bằng sẽ rất là có tác dụng, giúp cho những cái bà mẹ mang bầu và cho con bú này lấy lại được cái sự cân bằng trong sức khỏe thể chất lẫn tinh thần. Thì hy vọng là câu hỏi của bạn đã có cái lời giải đáp rồi ạ.
Okay, so there is a question regarding the enema. That this person did the enema the first time yesterday and this morning using warm lemon water, 1.2 liter. And she felt a bit dizzy. And a few hours later, she feels better. So she's wondering what happened. And before the enema, she drank 2 glasses of warm water already. And does she need to add any good bacteria after enema? Cái câu hỏi này là câu hỏi của bạn mình lại không nhìn thấy tên. Bạn ấy nói rằng là sau khi thải độc đại tràng chiều hôm qua thì dùng nước chanh ấm 1,2 lít này, và sau đó thì cảm thấy choáng váng, sau đó mấy tiếng thì mới đỡ dần, thì bạn đang thắc mắc xem là không biết là vì do đâu. Và trước khi thụ tháo đại tràng là bạn có uống nước ấm rồi là bạn muốn hỏi xem là sau đó thì có nên bổ sung lợi khuẩn hay không. Yeah, so can you please advise on this? I would guess that's when you're doing a lemon colonic, it's very pulling and very astringent. So you have to imagine if you haven't done a lot of cleaning out and detoxing, there's a lot of toxins and built up garbage in the colon. So you're kind of stirring things up a little bit. I would attribute that to what she was feeling. Thì cái cảm giác chóng mặt. Sorry, it can also strip electrolytes from the colon, so that can also make you feel a little bit tired. And then when your body replenishes that, you're okay. Thì cái vấn đề mà cảm thấy chóng mặt hoặc mệt mỏi sau khi mà mới làm cái thụ tháo đại tràng lần đầu tiên ấy, thì trong người có những cái tắc nghẽn rất là lâu năm này, và những cái độc tố tích tụ ở trong đường ruột này. Thế nên là khi mà lần đầu tiên chúng ta bắt đầu làm sạch nó, cố gắng để đẩy nó ra ngoài, thì sẽ có những cái sự xáo trộn, những cái độc tố hay là những cái mảng bám này nó bị xáo trộn lên, thì nó sẽ có gây ra những cảm giác ví dụ nôn nao, chóng mặt, mệt mỏi, rồi cái gọi là gì nhỉ? Did you say Electrolytes. Yeah. Electrolytes là điện giải ở trong cái vùng đường ruột của mình nó cũng có cái sự xáo trộn, vì bình thường cái môi trường ở trong đó nó rất là khác khi mà mình dùng cái nước là nước chanh là nó kéo độc rất là mạnh, kéo và đào thải rất là mạnh, cho nên là cái điện giải rồi cái môi trường trong đó rồi cái sự xáo trộn đó nó sẽ gây ra những cái cảm giác này đó. Yeah, and should she add any good bacteria after the enema? No, if you're eating properly, your body naturally balances the bacterium, the good bacteria versus the bad bacteria. So you have to remember, bacteria, the kind of bacteria that develops in your body is all based on the terrain you create. So if you create an acidic, congested environment, that's the perfect place, a perfect home for bad bacteria to start to multiply and feed on. If you have a clean, alkaline environment, that encourages good bacteria to form. So focus more on creating the terrain. Thì cái câu hỏi liên quan đến việc là sau khi thải độc đại tràng hay là rửa đại tràng, chúng ta có nên bổ sung cái lợi khuẩn hay không? Thì câu trả lời của Greg đó là chúng ta không cần phải bổ sung nếu như chúng ta lưu ý đến cái chế độ ăn kiềm tính sau đó. Tại vì cái vấn đề về lợi khuẩn và hạ khuẩn này ấy, thì nó căn bản là phụ thuộc vào cái môi trường sinh thái ở trong cái đường ruột của chúng ta này. Tức là nếu như mà cái môi trường này nó kiềm tính và sạch thì là nó sẽ tự động cân bằng, và những cái hại khuẩn nó sẽ được giảm thiểu và những cái lợi khuẩn nó sẽ tự phát triển. Thế còn chúng ta nếu như mà ăn và cái chế độ mà nó quá nhiều axit ấy, thì đương nhiên cái hại khuẩn nó sẽ tăng lên, dù chúng ta có bổ sung lợi khuẩn nó cũng vẫn sẽ gần như là nó không có nhiều tác dụng. Mà những cái and the good bacteria available on the market are quite are not very healthy, are they? Well, some of them are based on dairy, and it's not something that you need. You know, Okay. your body will balance things out if you treat your body properly and you feed it what it needs to eat. If you feed it garbage, it's going to encourage bad bacteria. And whether or not you take a few supplements is not going to reverse that.
So you're saying that after the enema should really make sure that you're eating very alkaline diet, right? Yeah, clean, high fruit, raw. Thế thì thực ra những cái mà bổ sung lợi khuẩn ở trên thị trường nếu chúng ta mà để ý thì thực ra đa phần chúng đều có những cái thành phần làm từ sữa hoặc là ngũ cốc. Thì những cái này chúng ta nạp vào người thì nó lại là những cái không cần thiết, hoặc là chúng ta muốn nạp lợi khuẩn nhưng mà lại nạp đồng thời vào những cái mà chúng ta đang cố để đào thải ra, cho nên là chúng ta cũng phải cân đối cái việc là có nên nạp hay không. Mà thực ra thì lời khuyên của Greg là chúng ta không cần phải lo lắng cái chuyện đó, không cần phải nạp, mà cái quan trọng nhất đó là chúng ta để ý đến cái chuyện ăn uống. Ngay sau cái quá trình làm thải độc đại tràng này thì sẽ cần phải ăn uống một cách sạch và ăn chế độ kiềm tính để cho cái môi trường trong đường ruột và cơ thể chúng ta tự cân bằng lại. So, ok. Thì hy vọng là câu trả lời vừa rồi đã giúp cho bạn cũng hiểu rõ hơn ạ. So this question, cho em hỏi em muốn nhịn ăn theo phương pháp ăn một loại quả trong một thời gian, thì em nên ăn số lượng bao nhiêu là đủ trong một ngày? So this person would like to change into mono fruit for some time. So she's asking how much of that mono fruit that she should need or should eat in a day. Can you advise on that? As much as you feel you need. Everyone is different based on size, the condition of your thyroid, because your thyroid determines your metabolism and body temperature. So there are a lot of factors. I think just focus on taking in what you need, what you feel you need. But the less that you consume, the more energy your body can divert to other processes, so healing and repairing things. So it's important not to go crazy and gorge yourself, but take as much as you feel your body needs. You have to develop an intuition, feeling. You need to develop that connection with your body. Thì thực ra thì cái lượng để mà ăn này thì cũng sẽ tùy thuộc vào cái trọng lượng, kích thước cơ thể, và đặc biệt ấy là nó phụ thuộc vào cái tình trạng của tuyến giáp của mỗi người. Thì cái tuyến giáp này nó điều hòa cái quá trình tiêu hóa và hấp thụ trong cơ thể. Cho nên là nếu như mà tuyến giáp mà hoạt động nhanh quá thì mình tiêu rất là nhanh và mình cần ăn rất là nhiều thì mới không có cái cảm giác đói và mệt. Thế còn nếu mà tuyến giáp chậm thì mình ăn và tiêu rất là chậm, nên là sẽ cần ăn ít. Đó thì cũng rất là tùy vào cái thể trạng của cơ thể và cái tình trạng, nên là mình cũng phải quan sát cơ thể của mình. Và thực ra thì mình cứ ăn thật là nhiều với cái mức độ mình cảm thấy cần thiết. Mình thấy đói, mình thấy mệt thì mình ăn tiếp. Tức là mình cứ ăn thoải mái, không đến mức là phải tính toán đúng một cái lượng nào đó. Tuy nhiên là mình cũng không phải là ăn quá mức mà nó no quá rồi, cái gì quá thì nó cũng không phải là tốt. Thế tuy nhiên là có một cái lưu ý này, đó là thực ra nếu như tính về cái hiệu quả thải độc thì khi chúng ta ăn lượng ít thì lại thải độc nhanh hơn và cơ thể nó tập trung cái năng lượng vào quá trình chữa lành được nhiều hơn. Thì nhưng mà nó cũng sẽ tùy thuộc vào cái mục tiêu của bạn trong cái giai đoạn đó. Ví dụ như bạn chỉ nghỉ ngơi ở nhà để tập trung thải độc thôi thì bạn có thể chỉ ăn ít ở một cái mức độ mà bạn cảm thấy là như vậy là đã đủ để duy trì rồi, và chỉ có nghỉ ngơi để tập trung thải độc và chữa lành. Thế còn nếu như bạn vẫn đi làm chẳng hạn thì mình nghĩ rằng là nó cũng sẽ lại khác, và bạn cũng sẽ phải điều chỉnh về cái lượng ăn sao cho mình không bị đói, không bị lả, không bị mệt. Đó thì cái này thì cũng rất là khó để mà đưa ra một cái cung bậc nhất định nào đó mà áp với lại tất cả được, nên là chúng ta sẽ phải tự mình điều chỉnh, cứ ăn thoải mái đã rồi tự mình điều chỉnh dần dựa trên đó. Okay. So just quickly, a friend of mine, for example, I don't follow this, but she likes, when she does a juice fast, she likes to consume no more than 750 calories a day, and she'll do that for up to 20 days. So she personally feels like she experiences stronger healing crises when she keeps on a calorie restricted diet. But you will lose weight. You lose weight in a fast regardless, but you would probably lose it faster in that situation. Thì nếu như mà cái mục tiêu của các bạn nó là tập trung rất cao độ vào việc thải độc và chữa lành ấy, thì có một cái tip ở đây, đó là khi mà chúng ta chỉ uống nước trái cây thôi hoặc là chỉ ăn trái cây thôi, thì nếu như ở giới hạn ở trong mức dưới 750 kcal một ngày thì cái quá trình thải độc này nó sẽ nhanh hơn
và hiệu quả hơn. Và cái quá trình mà chúng ta ăn giới hạn calo đó là khoảng độ 20 ngày thì chúng ta sẽ thấy được cái quá trình chữa lành và những cái healing crisis, những cái khủng hoảng chữa lành nó diễn ra rất là nhanh và mạnh. Thì tất nhiên là nó sẽ tùy thuộc vào cái mục tiêu trong từng giai đoạn của mỗi người. Đấy là cái mà các bạn tham khảo thôi. Okay. There is a question regarding B12, and I already said that they can watch the previous live stream. Yeah, we also addressed that in a few of the posts too, I believe, in the past. There is a good question here. The person, bạn ấy đang hỏi là nếu muốn ăn trái cây toàn phần và thảo mộc thì cần tập luyện thêm những bộ môn nào để bổ trợ, ví dụ như thiền, tắm nắng, yoga. Nếu không tắm nắng nhưng muốn ăn trái cây 100% thì có ổn không? Yeah, so this question is about she wants to change to 100% fruits and using herbs. So she's wondering what kind of exercise to go along with this method. For example, meditation or sunbathing or yoga or something like that. And yeah, you can. Sorry. Go ahead. So if she's eating 100% fruits and not doing sunbathing, is that okay? So can you give advice on that? Yeah. Just make sure you get, about 15, 20 minutes at least a day of some sun on some part of you, just to have the proper amount of vitamin D synthesis. That's good. In terms of the exercise, I think a rebounder is excellent. So the very small trampoline you can have at home, that's one of the best for moving the lymphatic system, moving the lymph. Yoga is also excellent. Of course, meditation. I don't consider meditation exercise unless you're doing the breathing, the pranayama breathing. But that's excellent as well. Thì cái vấn đề liên quan đến tắm nắng thì bạn ấy có khuyên rằng là mỗi ngày chúng ta nên ra ngoài trời, ra ngoài nắng khoảng 15-20 phút, 15 đến 30 phút thì đó tùy người. Thì ánh nắng không cần phải là quá mạnh ở giữa trưa hay là gì cả, mà chỉ đơn giản là ánh nắng nhẹ cũng được. Thì cái ánh nắng này nó sẽ giúp da chúng ta tổng hợp vitamin D để giúp cho các cái quá trình sinh hóa trong cơ thể được diễn ra một cách hiệu quả nhất. Và ngoài ra thì mình có bổ sung thêm một chút, đó là khi mà chúng ta tiếp xúc, cái mắt của chúng ta, con người của chúng ta tiếp xúc với ánh nắng mặt trời, ánh nắng tự nhiên, thì nó sẽ giảm được cái tần suất và tần số của stress và căng thẳng, và đặc biệt là trầm cảm. Là khi chúng ta ra ngoài nắng hàng ngày, nó sẽ giúp chúng ta cải thiện được cái tâm sinh lý của chúng ta và không bị chìm vào những cái vòng lặp của những cái buồn đau rồi suy nghĩ tiêu cực. Khi chúng ta cứ ở trong nhà thật liên tục không có đi ra ngoài trời, không có đi ra ngoài nắng, chúng ta sẽ nhìn thấy rõ cái tâm trạng của mình ngày một bí bức, mà nó cứ dần dần nó trở thành stress và lâu ngày nó trở thành trầm cảm. Thì chúng ta nên có cái sự tiếp xúc với ánh nắng hàng ngày, không chỉ là cho vitamin D mà còn cho cả sức khỏe về thể chất và tinh thần của mình nữa. Đó, thế còn liên quan đến các cái bài những cái bộ môn tập luyện ấy, thì yoga rất là tuyệt vời rồi này. Và ngoài ra thì thực ra thiền thì bạn ấy không có tính vào việc gọi là tập luyện. Thiền này nó giúp cho những cái liên quan đến cả về năng lượng và đặc biệt là về tinh thần, về tâm trí. Thì ngoài ra thì còn có cái tập thở prana, rồi những cái bộ môn thể dục thể thao khác. Và có một cái tập luyện mà bạn ấy nhắc đến, đó là cái trampoline, hay là trampoline, or what is it called? A rebounder. A rebounder is the small personal trampoline. Tức là cái giống như cái vòng cao su mà trẻ con nó cứ đứng lên xong nó nhảy tưng lên này, mình không biết tiếng Việt gọi là gì ta. Thì cái đó rất là tác dụng cho việc lưu thông cái hệ bạch huyết này, để chúng ta có thể đào thải được nó một cách hiệu quả hơn. Thì khi mà chúng ta tập luyện cái nhảy rebounding đấy thì nó sẽ giúp vận chuyển từ những cái nơi tắc nghẽn này và nó đào thải đi ra một cách nhanh chóng hơn. Thế thì các bạn có thể tham khảo những cái hình thức này. So what do you think about eating multiple fruits and mono fruit? Which is probably, she means which is better, or what do you think about this? Oh, mono fruit is of course higher. Câu hỏi này liên quan đến việc là ăn đa dạng trái cây hay ăn một loại trái cây. Thì Greg nghĩ sao?
Digestion and processing is much faster because the body only has to focus on one thing, one type of food. When you bombard your body with many different types of things, your body has to adjust to that, and it takes more energy. So that's the reason why mono fruit fasting is higher on the detox chart that we provided. Thì nếu như các bạn mà xem cái bảng các cấp độ thải độc mà Greg có chia sẻ trên group ấy, thì chúng ta sẽ thấy là chỉ một loại trái cây nằm ở cấp độ cao hơn so với lại các loại trái cây hỗn hợp. Thì khi mà cơ thể chúng ta chỉ tập trung vào một thứ, chỉ tiêu hóa một thứ và hấp thụ một thứ thôi, thì nó sẽ nhanh hơn nhiều và hiệu quả hơn nhiều so với việc là cùng một lúc phải làm rất là nhiều việc, hoặc là tập trung vào tiêu hóa nhiều thứ khác nhau. Thì như vậy, với cái mục đích đó là thải độc nhanh, chữa lành nhanh, thì một loại trái cây nó sẽ đem lại hiệu quả nhanh hơn và cao hơn. Thì hy vọng là bạn có thể xem lại cái bài viết về các cấp độ thải độc để có thể lựa chọn cái mức độ nào nó phù hợp với mình. So this question, câu hỏi này đó là chị cho em hỏi, trong giai đoạn hậu phẫu thuật, ăn thô có tốt không? Có đủ protein để làm lành vết thương hay không? This person is at the post-surgery period, and she's wondering if raw eating would be good for healing or recovering, and would it be enough with protein, for example, for healing the wound? Yes, of course. Yes. Thì bạn ấy trả lời rất là ngắn gọn, đó là chắc chắn rồi, đó là ăn thô chắc chắn sẽ giúp chữa lành nhanh cho cơ thể. Và cái vấn đề về protein là lúc nãy bạn ấy có giải thích rồi, đó là bạn không phải lo lắng về cái việc thiếu protein khi mà ăn thô đó. Đối với một người mà cơ thể hàn thì việc ăn trái cây có làm cho cơ thể bị lạnh hơn hay không? So with someone who has cold nature, the bodies often feel cold and cold hand, feet, something like that. So eating just fruits, would that make the body feel even colder? Possibly when you eat very alkaline, cooling foods like watermelon. But the main issue is, you need to address the weaknesses that cause that. Because honestly, if you're eating alkaline fruits like watermelon, but you're in the middle of summer in Hanoi and you feel cold, that means there's a problem with your body. It's not the foods that are the issue. It's genetic weaknesses or breakdown in your body as a result of acid congestion. So the main things that usually cause that is hypothyroidism. You have a thyroid issue and it's very slow, or it can be circulatory problem or both. Ok. Thế thì vấn đề với những người mà bị cơ thể lạnh này, và khi ăn trái cây vào ấy, thì có thể các bạn sẽ thấy lạnh hơn, và đặc biệt là những cái trái cây mà nó mang cái tính làm mát rất là cao, ví dụ như dưa hấu. Thì vấn đề ở chỗ là chúng ta không nên tránh chúng, mà chúng ta sẽ nên tập trung vào giải quyết cái vấn đề của cơ thể. Tức là không phải tự nhiên mà giữa cái thời tiết nóng bức như mùa hè ở Việt Nam này mà nếu uống dưa hấu mà trời như vậy mà chúng ta vẫn bị lạnh, thì chứng tỏ là cơ thể chúng ta nó có một cái gì đó không ổn, đúng không ạ? Và cái vấn đề mà liên quan đến cơ thể bị lạnh này thì như Greg nói, đó là đa phần cái nguyên nhân thường thấy đó là cái tuyến giáp của chúng ta có vấn đề, và cái thứ hai đó là hệ tuần hoàn của chúng ta cũng đang bị tắc nghẽn. Thì chúng ta sẽ cần phải tập trung và giải quyết hai cái vấn đề này. Thì cái việc là chúng ta cảm thấy lạnh xong chúng ta lại tránh không ăn uống nữa thì cũng chỉ là tạm thời thôi, mà chúng ta sẽ cần phải có một cái phương pháp để mà giải quyết được hay là khắc phục được cái sự suy yếu của tuyến giáp và tuần hoàn. Có thể bị một trong hai, cũng có thể là bị cả hai, và chúng ta sẽ cần dùng thảo dược để hỗ trợ cho hai cái chức năng này. Thì nó sẽ bắt đầu giải quyết được từ gốc, chứ chúng ta không chỉ đơn giản là tránh đồ ăn làm lạnh. Thì thực ra ban đầu thì nếu mà ăn mà cảm thấy lạnh quá thì mình nghĩ là bạn có thể là tránh những cái đồ mà nó thực sự cái tính mát của nó cao quá, ví dụ như dưa hấu mà ăn lạnh quá thì đương nhiên mình sẽ phải tìm những cái nó phù hợp hơn trong cái thời gian đầu này. Nhưng mà đồng thời là phải tập trung vào để cải thiện những cái vấn đề về tuyến giáp và tuần hoàn máu như là Greg đã nói đấy. But it could also be pituitary, but usually it's thyroid or circulation. But because pituitary is what's known as the master gland, so it also controls the thyroid and parathyroid. I'm not sure what's the word for pituitary. Oh, I can help you. Pituitary. Thì ngoài ra bạn còn nói đến một cái tuyến nữa, tuyến yên.
Tức là có thể nếu như tuyến giáp và tuần hoàn máu ấy, nó còn có thể liên quan đến cả tuyến yên nữa. Nó là cái tuyến mà điều tiết tất cả những cái hormone, những cái quá trình sinh hóa trong cơ thể này, nó có thể là bị yếu nữa. Thì đây là 3 cái yếu tố mà có thể gây ra cái vấn đề này mà chúng ta cần phải giải quyết thì mới bắt đầu điều chỉnh lại được cái vấn đề này, và sau này chúng ta ăn thô sẽ không có vấn đề gì cả. That's why, we like to do the iridology readings and health consulting to kind of find out exactly what are the main issues, right? And then you have the herbal formulas to help strengthen those weak areas and clean them out. Chính vì thế thì thực ra thì cùng một cái biểu hiện này ấy, nó có thể là nguyên nhân từ một trong 3 cái vấn đề này, hoặc cả 3 hoặc 2 trong số 3 đó. Thế nên là thường thì khi mà Greg tư vấn cho từng trường hợp cá nhân ấy, thì bạn sẽ phải xem kỹ, nghiên cứu về cái vân mắt của chúng ta này và những cái tiền sử sức khỏe và lịch sử trong gia đình để chúng ta biết được rõ nó là cái yếu của cái tuyến nào, để chúng ta tập trung vào bổ trợ cái tuyến đó và dùng cái công thức thảo dược đặc trị cho cái tuyến đó, thì chúng ta sẽ điều trị nó được nhanh chóng hơn và tập trung hơn, thay vì là chúng ta chỉ đơn thuần đó là ăn thôi, nhưng mà đôi khi mình vẫn không giải quyết được cái vấn đề của mình. Hoặc là như bạn mà bị người lạnh á, thì ăn thô lại nó rất là khó, mình lại càng bị lạnh hơn, thì thành ra là nó sẽ kéo dài cái quá trình thải độc và chữa lành, nó sẽ không được hiệu quả. Đấy thì cái quan trọng đó là nếu như mà chúng ta có những cái vấn đề của đặc thù của cá nhân thì chúng ta cần biết nó nằm ở đâu để chúng ta tập trung vào cải thiện nó. Yeah, so is that okay for a couple more questions? Yeah, maybe one or two more. I guess we can do that. Thì thực ra là chúng ta cũng đã livestream được hơn 1 tiếng rồi ạ. Thì có lẽ là thời gian thì cũng không có hạn, không phải là unlimited, nên là chúng ta sẽ cố gắng đi thêm một câu hỏi nữa trước khi chúng ta trở về với các cái công việc riêng của mỗi người, đúng không ạ? Ok. Và có câu hỏi nó hơi dài nên mình xin phép đọc một chút. There's one at 854 in English just saying, how often should we do juice fasting? Is it recommended to do a few times a month? Thì câu hỏi của một bạn hỏi rằng là bao nhiêu lâu hay là 1 tháng chúng ta nên làm mấy lần cái quá trình nhịn ăn, chỉ uống nước trái cây, nước ép trái cây. Thì xin mời Greg. So generally for people with more serious health issues, we recommend fasting using an herbal protocol until you're better. That's ideal. And in terms of how long can you juice fast, I've personally juice fasted straight for 2 months. I've done many 30-day ones. I mean, I know people that have done 6 months mono juice or mono fruit. So you can do that. And that would certainly, if you certainly do a longer extended period with fasting and herbs, you'll have better results as opposed to someone who's doing, 1 week and then going back to eating cooked foods and meat and stuff like that. It's kind of like taking a partial step forward and a step back and a little bit forward. So thì cái liên quan đến uống nước ép trái cây để thải độc này á, tức là gọi là nhịn ăn, chỉ uống nước trái cây, thì các bạn có thể là làm một cái quá trình rất là dài. Ví dụ như là Greg thì đã từng làm ví dụ 2 tháng liên tục chỉ uống một loại nước ép trái cây thôi, hoặc là có rất nhiều lần mà bạn ấy làm liên tục 1 tháng, rất nhiều lần như vậy. Mà thực ra thì đối với những người mà bệnh nặng, có một cái bệnh nan y và có một cái vấn đề rất là nghiêm trọng về sức khỏe, thì người ta sẽ khuyên là nên chỉ nhịn ăn uống nước ép này dài đến tận lúc mà cái vấn đề đó khỏi, hay là biến mất, hay là cải thiện một cách rất là hữu hiệu. Thì trong cái quá trình mà uống nước ép này thì thường thì sẽ phải cần có sự bổ trợ của thảo dược, thì cái quá trình thải độc và chữa lành nó mới diễn ra một cách nhanh chóng và hiệu quả. Và cái độ dài này ấy, thì sẽ còn tùy thuộc vào cái vấn đề của từng người. Và nếu như mà trong một cái thói quen ăn uống bình thường này, nếu chúng ta làm 1 tuần nước ép thì nó cũng đã là tốt rồi. Nhưng sau đó nếu như chúng ta trở lại ăn uống cơm thịt vân vân, thì thực ra cái hiệu quả đó, mình tiến được 1 bước nhưng mình lại lùi lại 1 bước, 2 bước, nên là cái quá trình thải độc và chữa lành nó sẽ không diễn ra hiệu quả.
là không nhanh, thậm chí mình không thấy kết quả rõ. Thế còn nếu mà để thực sự tập trung vào đào thải để mà chữa một căn bệnh hoặc là một cái vấn đề sức khỏe lớn mà chúng ta thực sự quan tâm và muốn giải quyết, thì chúng ta sẽ phải quyết tâm và kiên trì làm những cái giai đoạn dài cho đến lúc mình đỡ hơn, mình thực sự cải thiện hoặc nó thực sự biến mất. Thì tất nhiên là cũng không phải là ai cũng có thể làm được những cái quá trình rất là dài đó, thì có thể chúng ta sẽ chia ngắn ra lại một chút, ví dụ là một thời gian rồi xong rồi sẽ gọi là tạm nghỉ một chút, nhưng chúng ta chỉ đi xuống một bậc nhỏ ở cái cấp độ thải độc thôi. Ví dụ trong cái quá trình mà không uống nước ép nữa thì chúng ta chuyển sang là ăn một loại quả duy nhất hoặc là trái cây thôi. Chứ còn nếu chúng ta quay trở lại với việc ăn uống bình thường thì thực ra cái quá trình mà chúng ta vừa làm thì tất nhiên là cũng tốt hơn là không, nhưng nó sẽ không có cái hiệu quả cao và không có nhìn thấy được cái kết quả cụ thể đâu ạ. Thì hy vọng rằng câu trả lời vừa rồi đã giúp bạn hiểu rõ hơn. Ok. Okay, maybe one last question and then we'll wrap it up. Ok. Thì chúng ta sẽ chọn một câu hỏi cuối cùng cho buổi ngày hôm nay được không ạ? Thì em I ăn just feel thô sorry được. for so many people that have asked questions and we don't get to them. So Thực I'll ra chúng try. ta vẫn còn rất là nhiều câu hỏi chưa đi đến hết được ạ. Thế nhưng mà hy vọng là thực ra mình nghĩ rằng những cái câu hỏi này dù là các bạn không tự mình đặt, nhưng mà khi chúng ta nghe thì chúng ta cũng có rất là nhiều thứ chúng ta học hỏi được và chúng ta rút được kinh nghiệm cho chính mình, phải không ạ? Nên là thực ra thì nếu như câu hỏi của bạn chưa được trả lời trong buổi hôm nay thì chúng ta có thể là Greg sẽ trả lời trong cái phần comment này, hoặc là sẽ là buổi tiếp theo, hoặc là có thể trong một cái câu chuyện nào đó, một cái câu trả lời nào đó các bạn cũng tìm thấy câu trả lời cho chính mình trong đó rồi. Thì hy vọng là các bạn sẽ không cảm thấy buồn nếu như câu hỏi của bạn chưa được trả lời ngày hôm nay nhé. Thì câu hỏi cuối cùng của buổi hôm nay đấy, đó là em ăn thô được 1 năm, nhịn ăn cũng được 3 ngày, nhưng em không không thụt tháo đại tràng. Em định sẽ thực hiện nhịn ăn 7 đến 10 ngày, chỉ uống trà bồ công anh. Cho em hỏi có cách nào làm sạch đại tràng mà không phải thụt tháo đại tràng, hoặc tới viên để làm, hoặc là tới viện để làm. Mà nếu sử dụng thảo dược thì nó là loại nào và sử dụng như thế nào? So this person is eating raw for 1 year and she's doing fasting for 3 days, not sure which type of fasting, and she's planning for 7 to 10 days fasting on just dandelion tea. And she's wondering, apart from enema, is there any other way that you can clean out the bowel? Sorry, can you say one more time? What is she doing leading up to that? So 1 year, for 1 year, she's been eating raw, and the last 3 days, she did 3 100%? days fasting. Cho câu hỏi này của bạn thì thực ra bạn Greg đang muốn hỏi thêm, đó là 1 năm vừa rồi là bạn chỉ ăn thô 100% hay là bao nhiêu phần trăm? And is that fruits and vegetables only, or is that nuts and seeds as well? You know. Và chỉ có trái cây thôi, hay là trái cây với rau xanh, hay là còn cả củ rồi hạt nữa? Thì đây là những cái mà nó sẽ liên quan đến cái phần tiếp theo mà bạn ấy sẽ tư vấn cho bạn. Không biết là bạn có trả lời được ngay hay không nhỉ? Thì thực ra thì cái câu hỏi này mình thấy là sẽ cần thêm một số cái thông tin trước cái quá trình mà bạn bắt đầu tiến hành nhịn ăn thải độc này. Thì cái chế độ ăn như thế nào, cụ thể ra sao, nó sẽ liên quan đến cái việc là chúng ta sẽ nên xử lý tiếp theo như thế nào và thải độc đại tràng như thế nào là phù hợp. Thì có lẽ là cái câu hỏi này chúng ta sẽ chờ cái thông tin thêm của bạn ấy và Greg sẽ comment trả lời lại cho bạn sau buổi hôm nay đi. Vì chúng ta there's a comment that says 70%. Is that her? Chắc là bạn đây đúng không? Yeah, so she's eating 70% and both vegetable and nuts. Thế tức là bạn có ăn 70% là thô nhưng mà có cả rau và có cả hạt. Okay. So that's still congestive for the kidneys in that you're not really going to be eliminating well. If you're eating a lot of nuts and seeds, there's still a protein. So the proteins shut down the kidney filtration. Thì trước hết cái chế độ ăn mà 70% thô này và bao gồm cả hạt thì nó vẫn là một cái chế độ ăn khá là gây tắc nghẽn, và trong cái quá trình 1 năm mà bạn ăn như vậy thì thực ra thận của bạn vẫn đang bị tắc nghẽn và chưa có thải được vào. Okay. So then she was saying she wanted to do 7 to 10 days on dandelion tea. Is that correct? Yeah. And she wanted to know what else is good for the bowel. So she want to know
is there any other way rather than just doing the enema to clean out the bowel? Yeah, the bowel herbs are the best. Doing the fasting in combination with the herbal formulas, the bowel herbal formula is excellent. Thế thì trong cái quá trình mà bạn định là 7 đến 10 ngày mà là làm nhịn ăn và chỉ có uống trà bồ công anh á, thì cái quá trình này nó sẽ là một cái quá trình khá là tốt cho cái việc thải độc này. Và đồng thời bạn cần có một cái công thức thảo mộc để giúp cho thải độc đại tràng trong cái thời gian này. So she's asking also, the other thing that she can do for the bowel that is also good is you can do drinks to help push things through the bowel and absorb the mucoid plaque and lymph congestion from in the bowel. So, like for example, Dr. Morse has a formula called GI Broom, which is effective with that. It has a bit of psyllium husk. So psyllium is very good at when you mix it with water or juice, it expands quite a bit. So it's kind of like a broom pushing through the colon. There's also bentonite clay in the formula. Bentonite clay is another very effective at absorbing toxins. It can absorb something like 200 times its content in toxins and things like that. So those kind of things. And then it also has some herbs that are astringent, pulling of the mucus in the bowel. So formulas like that are also helpful. Thì trong cái quá trình mà bạn nhịn ăn và thải độc bằng trà bồ công anh ấy, hay là bằng một loại nước ép ấy, thì bạn đồng thời dùng cái công thức thảo dược giúp cho cái đường ruột của mình đào thải đều này, và đặc biệt là có thể dùng thêm một số cái công thức mà nó giúp gọi là quét sạch những cái tắc nghẽn ở trong ruột. Nó là thường thì nó là một cái công thức dạng bột hòa vào với nước và uống vào, thì là nó sẽ có những cái đặc tính đó là nó nở ra và nó sẽ quét những cái gì tắc nghẽn ở trong ruột này đi ra ngoài. Thì cái công thức này bạn có thể tham khảo cái là ví dụ GI Broom, là cái gọi là quét hệ tiêu hóa của tiến sĩ Morse, hoặc là các cái công thức mà sử dụng bentonite clay, hình như tiếng Việt gọi là gì nhỉ, bột đất sét xanh bentonite, thì nó cũng sẽ giúp nở ra ở trong ruột và nó quét, nó đẩy kéo theo những cái tắc nghẽn ở trong ruột này. Thì bạn có thể làm đồng thời như vậy, thì trong cái quá trình này nó cũng sẽ giúp thải bớt được những cái tắc nghẽn đó trong ruột. Okay. It also this formula example, this one doesn't have the bentonite clay, but it has charcoal, which is actually more absorptive than bentonite clay. So charcoal can absorb about 200 times its weight. Bentonite clay can about 200 times its weight. Charcoal is something like 2,000. It's very absorptive. Thì cái công thức GI Broom này ấy, thì nó không chứa bentonite clay, nhưng mà nó lại có cái charcoal là than hoạt tính vậy. Thì bentonite hay là cái đất sét kia thì nó sẽ absorb, nó hấp thụ được 200% cái lượng của nó để kéo được ra ngoài. Thế còn cái charcoal này thì, hay là cái than hoạt tính trong cái công thức này, và cộng với lại những cái thảo dược ở trong công thức này, thì nó còn kéo được 2.000 lần so với cái lượng mình mang vào. Nó có thể kéo được ra 2.000 lần so với cái lượng đó ra ngoài. Thì đó là những cái mà các bạn có thể tham khảo. Okay. Is there anything else you want to add to that, or that's all? No, that's good. The dandelion tea is an interesting choice. Dandelion is a very good herb. It's great for the urinary tract, the urinary system. It's good for the kidneys, and it's also a good herb for the liver as well. Okay. Thì thực ra cái trà bồ công anh này là một cái ý kiến cũng khá là hay, một cái ý tưởng khá là hay, bởi vì nó rất là tốt cho việc đó là làm thông tắc nghẽn và thải độc ở những cái đường liên quan đến tuyến tiết niệu này, thận này, và cả gan nữa. Đấy thì nó sẽ là một cái thảo dược để dùng làm được dùng trong cái quá trình nhịn ăn của bạn, nó sẽ rất là hiệu quả. Okay. All right. Thì có lẽ là buổi livestream của chúng ta sẽ phải xin phép được kết thúc tại đây. Thì cũng đã là 1 tiếng 20 phút rồi. Mong rằng là các bạn đã có được những cái thông tin hữu ích trong buổi ngày hôm nay. Và nếu như các bạn cảm thấy là có nhiều người đang cần những cái thông tin này, các bạn có thể chia sẻ livestream này để cho nhiều người biết đến hơn. Và
Nếu như mà các bạn còn có câu hỏi mà chưa được trả lời trong buổi hôm nay này, hoặc là còn có những câu hỏi mà mình đang phân vân trong đầu thì các bạn có thể vẫn cứ comment vào đây hoặc là viết lên group thải độc tái tạo sức khỏe để chúng ta sẽ lại cùng nhau giải đáp những cái thắc mắc này. Thì Greg sẽ comment trả lời các bạn, hoặc những cái mà vấn đề nó dài dòng hoặc là nó phức tạp thì chúng ta lại gặp nhau trong buổi livestream tiếp theo. Thực ra buổi tuần sau sẽ là nhân dịp ngày 2 tháng 9, chắc là mọi người sẽ bận đi du lịch rồi là nghỉ ngơi với gia đình, thì có lẽ chúng ta sẽ không làm vào tối tuần sau mà sẽ là chủ nhật của tuần sau đó nữa nhé. Thì cảm ơn các bạn rất nhiều đã tham gia vào buổi livestream hôm nay, và rất mong rằng chúng ta lại gặp nhau trong những cái buổi chủ nhật sau ngày nghỉ lễ, đúng không ạ? Thì thôi bây giờ chúng ta sẽ cùng chào nhau để trở lại với những công việc riêng và gia đình hoặc là nghỉ ngơi, chào đón một tuần mới sắp đến. Cảm ơn các bạn rất nhiều đã tham gia buổi ngày hôm nay, và cảm ơn Greg nữa. I just want to say love for everyone that's on their path, on their journey for health, and I wish them the best for that. And thanks for spending time with us today. Thì gửi đến tất cả những người mà đang cùng trên cái con đường chữa lành, con đường tự chăm sóc bản thân mình để có một cái sức khỏe tối ưu này. Gửi đến các bạn những cái tình yêu thương và sự quan tâm nhất, và rất mong rằng sẽ luôn luôn có cái sự đồng hành của các bạn trong những buổi tiếp theo. Tạm biệt các bạn. Chào các bạn.